Chào mừng các bạn quay trở lại với khoa học và khám phá. Chắc hẳn chúng ta đều không lạ lẫm gì với thuyết tiến hóa của Darwin. Thuyết này cho rằng mọi loài sinh vật xuất hiện và phát triển nhờ quá trình chọn lọc tự nhiên, tức những biến dị cá thể, nay gọi là biến dị di truyền nhỏ nhặt, nếu làm tăng khả năng cạnh tranh, sinh tồn và sinh sản của cá thể thì sẽ được chọn lọc. Tuy nhiên, chính việc mã hóa ADN đã thực sự vang lên hồi chuông báo tử của thuyết tiến hóa. Thuyết tiến hóa bị thẩm phán toán học kết án tử hình. Chúng ta không có bằng chứng tuyệt đối cho thuyết tiến hóa, chúng ta chỉ có bằng chứng tham khảo mang tính áp đảo để hỗ trợ nó. Mặt khác là vì không có lựa chọn nào tốt hơn. Nhưng nếu một thuyết tốt hơn xuất hiện ngay bây giờ, thuyết tiến hóa sẽ bị ném bỏ vào ngày mai. Trong nhiều thập kỷ, thuyết tiến hóa vẫn nằm trong tình trạng này, một mặt không có bằng chứng xác thực và không ngừng bị chất vấn. Mặt khác, những người tin vào thuyết tiến hóa vẫn luôn dùi vào sừng bò và sử dụng các giả thuyết mới để che giấu những khiếm khuyết của các giả thuyết cũ. Dường như ngày càng có nhiều bằng chứng đã tạo thành một sự đồng thuận áp đảo, đã thâm nhập vào mọi tầng lớp trong xã hội. Sở dĩ hình thành nên cục diện này là vì không có tòa án nào có thể xét xử những vụ án như vậy. Với sự tiến bộ của khoa học mã hóa ADN là các đại phân tử chuỗi dài lưu trữ, sao chép và truyền tải thông tin di truyền, các nhà khoa học đã có nhận thức sâu hơn về nguồn gốc của sự sống. Chúng ta nhận thấy rằng, chỉ với hai công cụ đơn giản, mọi giả thiết của thuyết tiến hóa đều có thể bị lật tẩy. Đó là mã hóa ADN và toán học ở trình độ trung học. Với mã ADN đến từ ngân hàng gen, NBIC Gen Bank của nước Mỹ, và toán học thì dùng lý thuyết về hàm số mũ, logarit và xác suất. Theo nhà toán học và thiên văn học người Mỹ Benjamin Pierre cho biết, toán học không phải là cái để xây dựng lý thuyết, cũng không phải là giả thuyết, mà nó là người phán xét các lý thuyết và giả thuyết, và là một quan tòa mà các lý thuyết và giả thuyết phải phục tùng. Không được toán học công nhận thì không có quy luật nào có thể tuân theo, và không có lý thuyết nào có thể giải thích được. Chính vì thế người phán xét cuối cùng của toán học đã được công nhận trong cộng đồng khoa học. Trước tiên giới thiệu sơ lược về mã hóa ADN. Mã hóa ADN của con người bao gồm 3 tỷ mã ADN từ nhiễm sắc thể của bố và 3 tỷ mã ADN từ nhiễm sắc thể và ti thể của mẹ. Có vẻ như chúng rất giống với mã hóa phần mềm máy tính. Điểm khác biệt là mã ADN là mã hóa từ 4 trạng thái là A, T, C, G và máy tính là mã hóa từ 2 trạng thái 0 và 1. Mã hóa ADN quyết định tất cả các đặc điểm của cơ thể con người. 6 tỷ mã ADN trong tế bào của bạn đã tạo ra bạn. Cho dù chúng ta đến từ châu Phi, châu Á hay châu Âu thì trình tự mỗi mã hóa trong số 6 tỷ mã hóa của chúng ta là hoàn toàn giống nhau, chỉ có 1 trên 1000 điểm khác biệt. Khoa học về mã hóa ADN đã phát hiện ra rằng có 729 trình tự mã hóa ADN trong gen ZFI của nhiễm sắc thể Y của con người. Đàn ông trên toàn thế giới đều có, và trình tự hoàn toàn giống nhau. Trình tự mã hóa này được gọi là dấu hiệu Adam. Thông qua các phép toán hoán vị và tổ hợp ở cấp trung học, có thể tính được số hoán vị và tổ hợp có thể được tạo thành bởi 729 trình tự mã hóa 4 trạng thái của ADN này là 4 mũ 729 bằng 8 nhân 10 mũ 438, dùng ức để diễn đạt, trong đó ức là 100 triệu, nghĩa là bằng 8 với 54 từ ức đằng sau. Nếu chỉ có một cơ hội để sắp xếp một cách ngẫu nhiên 729 ký tự được mã hóa 4 trạng thái của ADN để tạo thành chuỗi dấu hiệu Adam, thì khả năng này là P bằng 1 trên 8 nhân 10 mũ 438 bằng 0,125 nhân 10 mũ trừ 438. Có 438 số 0 sau dấu thập phân trong toán học xác suất, một con số nhỏ như vậy được coi là hoàn toàn không thể. Điều này mang lại cho lý thuyết Adam một giải đáp toán học, nó phủ định khả năng tạo ra một người đàn ông khác xảy ra với một chuỗi 729 ký tự như vậy, thông qua quá trình tiến hóa ngẫu nhiên, và chứng minh rằng thế giới có một người nam, Adam nhiễm sắc thể Y vào 200.000 năm trước. Adam dấu hiệu trên nhiễm sắc thể Y của đàn ông trên khắp thế giới được sao chép từ nhiễm sắc thể của ông. Điều này tương đương với án tử hình đối với thuyết tiến hóa, vì thuyết tiến hóa tin rằng con người dần dần tiến hóa từ động vật, mà kết luận được rút ra từ mã hóa ADN là không thể. Nếu bạn phủ nhận kết luận này, bạn phải phủ nhận dãy ký tự 729 và lý thuyết toán học cơ bản. Liệu ai có thể phủ nhận hai lý thuyết cơ bản này? Kết luận dựa trên mã hóa ADN và toán học này đã được xác minh chưa?
Câu trả lời là có, đã được xác minh. Và nó đã được xác minh bằng các mẫu mã hóa ADN của hơn 1 triệu người. Xác minh quan trọng nhất là 12.127 mẫu ADN mã hóa nhiễm sắc thể Y của nam giới, xác nhận rằng tất cả người hiện đại ở Đông Á là con đẻ của Adam nhiễm sắc thể Y châu Phi, và người Trung Quốc không phải là hậu duệ của người vượn Bắc Kinh. Kể từ khi lý thuyết Adam ra đời vào năm 1995, tất cả các xét nghiệm trên mẫu nhiễm sắc thể Y đều khẳng định tính đúng đắn của kết luận này. Bản đồ cây phụ hệ của con người dựa trên lý thuyết Adam đã được thử nghiệm bằng hàng triệu mẫu mã hóa ADN và được chứng minh là đúng. Eva ti thể lại tiếp tục kết án tử hình cho thuyết tiến hóa. Có thể mọi người sẽ hỏi, người nam được xác định rồi, còn người nữ thì sao? Thông tin di truyền của con người được lưu trữ trên nhiễm sắc thể và ti thể. Năm 1981, các chuyên gia y tế tại Đại học Cambridge đã chọn một mẫu mã hóa ADN ti thể bình thường của người châu Âu để thử nghiệm và xác định rằng ti thể là một chuỗi vòng bao gồm 16.569 mã ADN. Trong hơn 40 năm qua, các chuyên gia y tế trên toàn thế giới đều sử dụng đây như một mẫu so sánh, chứng minh rằng ti thể của bất kỳ chủng tộc hoặc cá thể nào đều dựa trên một trình tự như vậy. Hơn nữa, mã ADN ti thể của mọi người trên khắp thế giới có hơn 99% điểm giống nhau. Chỉ có dưới 1% có sự khác biệt do đột biến. Năm 1987, căn cứ vào tính nhất quán của mã hóa ADN ti thể của người trên khắp thế giới, lý thuyết Eva của ti thể được đề xuất, mọi người trên khắp thế giới là con đẻ của một phụ nữ cách đây 200.000 năm. Ở đây, chúng ta cũng có thể sử dụng toán học để tính toán về Eva ti thể, dựa trên mã hóa ADN. Vì có ít nhất 16.400 mã hóa ADN ti thể của con người trên toàn thế giới đều giống nhau. Do đó, phương pháp toán học trước đây cũng có thể được sử dụng để chứng minh rằng không thể tạo ra một cách ngẫu nhiên trình tự mã hóa ADN như vậy. Ngoài xác suất cực kỳ nhỏ của nó, bởi vì không có nhiều người có loại thứ hai, giống như ném 16.400 con xúc xắc mà chỉ có một cơ hội để tung. Do đó, không thể ngẫu nhiên tạo ra một dãy thứ hai tương đồng chỉ với một lần tung. 1/64, đằng sau đó là 1234 từ triệu. Khả năng gần như bằng không này đã cho thấy rằng một sự kiện như vậy là không thể xảy ra. Do đó, mã ADN ti thể của mọi người trên khắp thế giới đều có nguồn gốc từ cùng một phiên bản. Lý thuyết này cũng đã được thử nghiệm bởi hàng triệu mẫu mã hóa ADN ti thể của con người và được chứng minh là đúng. Có thể thấy, nhiễm sắc thể Y và mã hóa ADN ti thể chứng minh rằng con người trên toàn thế giới có nguồn gốc chung từ một người nam và một người nữ. Đây là nhận định được đưa ra bởi lời kêu gọi cuối cùng của khoa học. Đây không phải là từ tôn giáo, cũng không phải khoa học viễn tưởng, mà là từ khoa học thực tế. Không có lý thuyết cao cấp nào ở đây, chỉ là mã hóa ADN và toán học sơ cấp tồn tại trong cơ thể của chúng ta. Tuy nhiên, liệu thuyết tiến hóa có thể phủ nhận những kết luận này không? Chính việc mã hóa ADN đã thực sự vang lên hồi chuông báo tử của thuyết tiến hóa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.